Hội Cựu chiến binh huyện Phú Lương vừa tổ chức liên hoan tiếng hát cựu chiến binh huyện lần thứ 2 với chủ đề Tự hào cựu chiến binh Việt Nam. Liên hoan thu hút gần 300 ca sĩ diễn viên không chuyên là các hội viên cựu chiến binh đang công tác sinh hoạt ở 15 cơ sở hội. Với 45 tiết mục đặc sắc ca ngợi Đảng, Bác Hồ, truyền thống Quân đội Nhân dân Việt Nam, Hội Cựu chiến binh Việt Nam, ca ngợi tình yêu quê hương, đất nước, biểu dương vai trò của cựu chiến binh trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Đây là sân chơi bổ ích nhằm đẩy mạnh phong trào văn hóa, văn nghệ, nâng cao đời sống tinh thần trong cán bộ hội viên cựu chiến binh, đồng thời tuyên truyền, cổ vũ động viên cán bộ hội viên cựu chiến binh thực hiện thắng lợi nhiệm vụ công tác hội và các phong trào thi đua yêu nước do các cấp, ngành phát động.